Xin chào quý anh em đam mê cano vỏ lãi nha, đam mê cuộc sống trên sông nước, đam mê tốc độ, đam mê chạy đua. Đầu video cũng xin gửi lời cảm ơn toàn thể quý anh em, quý khán giả của mình trong suốt thời gian qua luôn xem video và ủng hộ kênh của mình đó. Với lại có cái sự tin tưởng cho nên anh em mới có đặt những cái chiếc cano ở tiệm ha. Trên màn hình đây là cái chiếc cano 7m7. Chiếc này được lắp động cơ Isuzu. Đây, Isuzu. Đây là động cơ thủy. Đang trong quá trình lắp đặt. Hôm nay mình quay là lúc mình ghi hình cái video này là đã canh nền đâu đó ổn định rồi ha. Quý anh em thấy đó, chân máy rồi cũng xong hết rồi nè. Động cơ này có hộp số nha, chạy hộp số tiến lùi, bộ âm đó. Tiếp láp thì tiếp láp chân vịt là đi ở sau vách lái. Bữa nay mình ra là đã làm khá nhiều rồi ha. Có luôn cái mâm ở phía sau, luôn cái dàn cầu, luôn cái dàn cầu inox, có ti lái thủy lực. Phía trước thì mình thấy có cái vô lăng rồi. Đây có gác cái vô lăng này nè, mà ở đây dướng cái cái vô lăng. Tại vì đây là cái nắp đậy hầm máy á, nắp đậy hầm máy ở đây. Này cái cano 7m7 cũng hạ thủy đưa xuống này ha. Nhưng mà tháo cục máy để trên, mình đưa cano xuống trước, rồi cục máy mới đưa xuống sau. Isuzu. Dòng bét kim ha, bét phun nhiên liệu, bét kim, loại tiết kiệm nhiên liệu. Mấy cái lọc dầu, lọc nhớt này. Đây, heo dầu đây. Tên này ha, 6BG1. Cái ly dầu, lượt dầu để có nước nữa, ngăn nước rồi đựng qua. Nắp hầm, cái nắp đậy hầm máy cũng xong hết rồi. Nền chưa sơn. Dù đưa xuống chứ thấy gì chứ làm còn lâu lắm nha. Đây đang kết nối cái số với ga vô một cái hộp nữa gắn đầy. Còn đây chắc là lắp cái đồng hồ đo tốc độ đây chứ đâu. Bộ lái thủy lực ha. Đây đang làm mui che mát. Đây thì đang hàng. Bên đây thì cũng đang chuẩn bị mấy cái khâu lặt vặt để mà chạy thử cái chiếc 49 á. Cái động cơ gì
Volvo tẹt ha, nó giống như Volvo V6. Anh em có xem video này thì lướt xem về cái chiếc Cano 49 lắp cái V6 này nè, xem. Tại mình có quay cái video riêng á. Còn trong video này là mình chỉ quay về cái chiếc 7m7 này thôi. Động cơ 6B G1 đó, nghe người chủ mua nói là nó khoảng 200 mã lực á quý anh nè. Tại vì nó cũng nhiều đời ha, cho nên nó có nhiều mã lực khác nhau. Giống như 6 lệ vậy. 6 lệ nó có 100 mấy mã lực, có 200 mấy có, mà 300 mấy cũng có luôn. Tên thì cũng là 6 lệ. Thì lái thị lực chưa có kết nối hai cái ống dẫn vô ha, chưa làm. Gà sớm giờ chiếc này xuống này giờ sáng tới giờ mà cũng chưa làm được nhiều. Cái sườn nắp hầm đó là làm trước mấy này ha. Trễ này lại mưa nữa nha, gần Tết rồi cũng mưa nữa. Đang làm cái chỗ để cái nền đó, để mà để cái thùng nhiên liệu 216 lít. Ga số xong rồi ha. Máy chưa đem lên đó, chưa đem xuống, dưới đây máy còn trên, động cơ còn trên. Gần Tết rồi mà cũng mưa, mặc áo mưa chạy luôn rồi nè. Trước thấy có cái đèn ha. Đó. Cái đồng hồ đo tốc độ trắng trắng chỗ cái vô lăng đó. Có gắn thêm 4 cái bộ trâu để cột dây. Phía trước 2 cái, phía sau 2 cái. Đây một cái nè. Bên đây một cái. Đang chuẩn bị lột composite lên cái nắp đậy hầm máy nè. Chở nay đi về cái là lụm vài chai rồi đó ha. Chở mướn mà. Cơ bản hoàn thành rồi ha. Tí xíu xem chạy như thế nào nha. Chiếc 4m9 đậu kế chiếc 7m7 dòm thấy trên lệch ghê. Này nắp hầm chiếc 7m7 cũng làm xong rồi ha, nắp đậy hầm máy. Có đặt mấy cái quạt hút ha, hút hơi nóng trong hầm máy ra ở phía sau. Đây mình có lắp thêm mấy cái bổ trâu để cột dây nè. Mui che mát xong hết rồi. Đây là chiếc 4m9.
chuẩn bị giao trong Tết. Nè cái đèn pha. Đó là đồng hồ đo tốc độ ha, cái tròn lớn chính giữa. Kế bên đó là đồng hồ báo nhiên liệu. Cái trắng, đồng hồ trắng này cái áp suất nhớt. Cái đèn đen nhỏ đó, cái tròn nhỏ nhỏ là cái đó báo volt đấy ha. Volt điện bình ắc quy á. Đây đang làm cái tắc. Cái này tắc cơ ha, xài tắc cơ. Để mình chạy mình tắt máy ha. Có 2 quạt hút phía sau đó. Rồi thử rồi. Rồi đồng hồ cái đồng hồ đó nó mình tắt mở lên nó nhảy cái đồng hồ tua á, tốc độ á. Dạ đúng không? Ừ, để thử đi. Có 2 quạt hút luôn ha. Đó mình chế cái tắt đó nè, kéo lên là tắt á. Kéo luôn hả? Tắt luôn thử đi. Đó, lát nữa mình chế mình gắn vô trong đó đó, nắm mà kéo lên là tắt. Chế cái tắt máy là vậy đó ha anh em. Đây nó có đèn ha, cái đồng hồ báo tốc độ nè, có đèn. Đồng hồ báo nhiên liệu cũng có đèn luôn ha. Đây là volt, báo volt bình á, điện ắc quy á. Bên kia là áp suất nhớt. Chuẩn bị kiếm cái đoạn nào dưới sông mà trống vắng á, mình chạy thử. Cái này ra dưới số nó chung nha. Ê. Trời. Chiếc này theo nhu cầu của khách là mình làm chống ồn ha, cho nên phía trước này kín đáo nha. Chỉ là gió nó vô phía sau và nó có quạt hút đó, nó hút vô phía sau thổi ra phía sau. Phía trước này là chống ồn. Nhiên nữa chừng nào ấy có ở dưới này chú Tư chỉ cho con quay, con bấm vô rồi bấm mật mã số 0000 như đó. Thấy số không? Rồi quay con đứng đậy vậy thôi à. Nữa lúc chú Tư lên bờ á, con dưới này con quay. Đâu mở thử rồi, bấm vô. Bấm mạnh vô. Rồi cứ bấm số 0 vậy đó. Nhớ quay màn hình ngang. Đưa ngang lên. Cái camera ở đây nha. Cho cái số nó hiện lên nó được. Đây gì nè, camera dưới nè. Số làm trên nè là màn hình ngang đó. Nhấp vô là nó quay. Đang tà lên chơi để mà kiếm cái đoạn sông trống để chạy thử.
Trời thì đang chuyển mưa ha. Này là đang nước ngược. Mưa lâm gầm. Cái gì? Rồi rồi rồi. Gần quá anh thấy đâu cây còn dính. Để mình lên đây mình đo, mình quay ở góc quay trên bờ ha. Tại vì ở tiệm chật quá cho nên không có chạy được á. Mình lên nhờ cái chỗ quay. Rồi mình đang ở góc quay trên bờ ha. Trời chuyển mưa cho nên hình ảnh nó cũng không có được rõ lắm ha. Quý anh em xem thông cảm. Trời chuyển mưa nè quý anh em. Gần Tết rồi mà còn mưa nữa. Sông nay lục bình nhiều quá. Mấy hôm nay luôn á. Ở lục bình không mình đâu sợ, nhiều khi có những cái nhánh cây nữa, gỗ rồi nó trôi dưới mình không thấy. Sợ cái chân vịt mấy âm nó chặt, nó hư chân vịt. Đang chạy lên trên để lấy đà chạy xuống nha. Ngang bên sông này thấy bà con có đang trồng hoa nè, những bông vạn thọ để mà đón Tết á. Ghé lại rước mình về. Ở đây cái dòng sông trống
trống vắng ít ghe tàu bà con. Lên đây mình thử vài quận mình thấy được rồi thì mình ngưng, chờ giao về cho khách sử dụng thôi. Lùi Rồi luôn đi. chứ liều ghê. Ê đừng giật té xong rồi. Nhưng nó nhẹ lại đó anh, chạy nó nhẹ. Ghé đây nè, quay dễ. Đây cũng là lần đem xuống rồi chạy thử đầu tiên ha, rồi mình cũng đo thử tốc độ coi được bao nhiêu, rồi sau này khi mà hoàn thành hết rồi quý anh em xem coi được nhiêu nha. Hiện giờ là mới lần đầu tiên nha. Gió nó bay hết cái hộp giấy, cái hộp không. Nhiên quay cái giật chứ đây. hả? Quay cái giật. Giật vậy chứ nữa nó vô nó cũng đỡ lắm, nó có chống rung á. Nãy chạy là nó có dính một cái nhánh trà vô trong cái trà cầu á, bởi vậy nước nó búng lên kỳ á. Gió nó bay hết cái hộp giấy, cái hộp không. Rồi cũng test thử vài quận vậy đó để giao cho khách, chứ mình cũng không có chạy thử nhiều lần được ha. Chạy tới chạy lui hoài cũng phiền phức cho bà con á, cũng hạn chế thử. Rồi hẹn quý anh em lại video sau ha. Chúc quý anh em có một buổi chiều xem vui vẻ nha.